Phúc đức sinh ra bởi biết đủ, tai họa sinh ra bởi lòng tham. Kính thưa quý vị và các bạn, cổ nhân cho rằng người biết đủ là người luôn giàu có và hạnh phúc. Không những thế, người biết đủ còn biết điểm dừng và họ không cố gắng làm mọi cách để có thể thỏa mãn dục vọng lòng tham của bản thân. Vì vậy, người biết đủ cũng sẽ không bị tủi nhục và tránh được tai họa về sau. Đây cũng là điều mà Lão Tử đề cập tới trong Đạo Đức Kinh. Đạo Đức Kinh là một cuốn sách do Lão Tử viết ra vào khoảng năm 600 trước công nguyên. Trong đó có rất nhiều chương Lão Tử đề cập đến đạo lý biết đủ. Hai chữ chi túc chi chỉ là then chốt trong đạo xử thế của Lão Tử. Trong chương thứ 30 của Đạo Đức Kinh, Lão Tử viết: người biết đủ là người giàu có. Tiếp đến trong chương thứ 44, Lão Tử cũng viết: danh giữ thân thục thân, thân giữ hóa thục đa, đắc giữ phong thục bệnh, thị cố thọng ái tất thọng phí, đa tàng tất hậu phong, chi túc bất nhục, chi chỉ bất đãi, khả dĩ trường cửu. Ý tứ nói rằng danh và thân cái nào quý hơn, thân và của cải cái nào trọng hơn, được và mất cái nào khổ hơn. Vậy nên thương nhiều ắt tổn nhiều, chứa nhiều ắt mất nhiều, biết đủ thì không nhục, biết dừng không nguy và có thể lâu dài. Và trong chương 46 của Đạo Đức Kinh, Lão Tử lại tiếp tục viết: họa mạc đại ư bất chi túc, thú mạc đại ư dục đắc, cố chi túc thường túc hĩ. Ý tứ là không có họa nào lớn bằng việc không biết đủ, không hại nào to bằng muốn được. Bởi vậy, biết đủ trong cái đủ mới luôn luôn biết đủ. Đạo lý biết đủ của Lão Tử bao hàm rất nhiều ý nghĩa khác nhau. Biết đủ là cầu bên trong mà không cầu bên ngoài, là theo đuổi bản tính chất phác và sự dồi dào về tinh thần. Vương Bật thời Tam Quốc là người chú giải, bình giảng Đạo Đức Kinh. Ông viết: người biết đủ do không mất mà luôn luôn giàu có. Người biết đủ sẽ không bị lòng tham vật chất quấy nhiễu, khống chế. Bởi vậy, dẫu có thiệt hại một chút về mặt vật chất, nhưng vẫn không động phàm tâm. Trong một đoạn chú khác về Đạo Đức Kinh, Vương Bật còn viết: người biết đủ sẽ biết dừng lại, họ không cầu bên ngoài mà chỉ hướng vào bên trong mà tu thôi. Câu này còn nhấn mạnh tầm quan trọng của việc theo đuổi sự giàu có về mặt tinh thần. Danh lợi và tiền tài là vật ngoài thân, là thứ không thể nắm giữ được mãi mãi. Truy cầu và chiếm giữ quá nhiều thì nhất định sẽ mất đi nhiều. Còn người ta chỉ nên có một phần danh lợi trong mức độ nào đó, không nên chiếm giữ quá nhiều, phải biết đủ thì mới được lâu. Có thể nói, những điểm lớn nhất của nhân tính là lòng tham không đáy, vĩnh viễn không thấy đủ. Một người chỉ có thể thời thời luôn thấy đủ khi người ấy giảm bớt ham muốn, biết hài lòng và thỏa mãn. Bởi vậy, Vương Bật đã nói, không có dục vọng mà biết đủ và thuận theo tự nhiên mới là biết đủ. Lão Tử vô cùng coi trọng đạo lý biết đủ. Ông cho rằng biết đủ có thể quyết định vinh nhục, họa phúc, sống chết của một đời người. Một người nếu biết đủ thì những yếu tố khách quan như tiền tài, của cải, công danh, cho dù không có nhiều lắm nhưng họ vẫn có thể tự nhận mình là giàu có. Bởi vì người biết đủ luôn không thấy thiếu thốn gì, không thiếu thốn gì được xem là giàu có. Trái lại, người không biết đủ thì cho dù có nhiều những yếu tố bên ngoài như tài phú, nhưng vì lòng tham không đáy mà có thể gây ra họa lớn. Từ điểm này có thể thấy, Lão Tử cho rằng một người giàu hay nghèo được quyết định bởi biết đủ hay không biết đủ. Đối với những người cai quản đất nước mà nói, dục vọng rất nhiều sẽ tạo thành tai họa lớn, cho nên những người này phải tu dưỡng tâm biết đủ để khống chế ham muốn của bản thân. Như vậy thì vạn vật và thiên hạ mới có thể tự nhiên an ổn. Có câu nói rằng, phúc sinh ra bởi vô dục, mà họa sinh ra bởi ham muốn. Biết đủ sẽ giàu có, người tham lam của cải mà không biết dừng thì có thiên hạ cũng không gọi là giàu. Lão Tử thông qua tư tưởng biết đủ để răn người đời, đặc biệt là người nắm giữ quyền lực. Còn người ta biết đủ khi đứng trước tiền tài và quyền lực. Nếu một người không thể làm được điều ấy thì khi tham dục vượt quá hạn độ nhất định rồi thì tất nhiên sẽ tự rước lấy nhục. Người sẽ gặp phải tổn thất to lớn và nghiêm trọng về phương diện vật chất, địa vị xã hội và tinh thần.
Vào triều đại nhà Minh có một vị tiên sinh dạy học, gia cảnh bần hàn, nhưng mỗi ngày ông đều dâng hương bái lễ cảm tạ trời xanh ban phúc. Vợ của ông mí mãi không hiểu liền hỏi: một ngày 3 bữa đều húp cháo loãng, sao có thể tính là hưởng phúc? Vị tiên sinh này trả lời: sống ở nơi thái bình, không có chiến sự thảm họa, đó là cái phúc lớn nhất. Hàng ngày có quần áo mặc, có cái ăn, không đến mức đông chịu lạnh, chịu đói là hạnh phúc thứ hai. Trong người không có bệnh tật, không có tai họa, trong lao ngục không có tù nhân là hạnh phúc thứ ba. Chúng ta có cả 3 thứ này rồi, chẳng phải là phúc sao? Nhiều người nhìn vào vị tiên sinh này thứ cho rằng ông không thành công, nhưng ông lại tự cho mình là người hạnh phúc. Bởi vì trong lòng ông biết đủ, niềm hạnh phúc của ông đến từ góc độ tương đối. Một người biết đủ phương diện công danh lợi lộc có thể không thành công như những người khác nhìn vào, nhưng họ sẽ luôn vui vẻ, hạnh phúc mà không để tâm đến những việc đó. Với đạo lý chi túc, biết đủ và biết dừng lại nơi đó, đó là tất cả sự khôn ngoan và sáng suốt của con người. Tuy nhiên, có kẻ cho rằng câu này của lão tử là ngăn cản bước tiến của loài người, nhưng thực sự nó là câu châm ngôn phẳng ngọc để lánh nguy cầu an và mưu lược hạnh phúc cho cá nhân và cho đoàn thể. Tránh cho con người phạm vào tất cả những tội ác do lòng tham muốn đèo bòng vô tận. Rồi ta làm con thiêu thân cho vị thần tiến bộ và lòng tham vô dục vô bờ bến của con người. Do vậy, làm người nên thấu hiểu đạo lý biết đủ. Thấu hiểu đạo lý biết đủ chính là cách nắm giữ hạnh phúc trong tay mình. Cảm ơn bạn đã dành thời gian quý báu của mình để lắng nghe hết video này. Nếu thấy video hay, hữu ích và có tính ứng dụng thực tế, hãy ấn nút thích và đăng ký kênh Phong thủy Mai Bùi để không bỏ lỡ những video mới nhất tiếp theo. Hoan nghênh bạn để lại bình luận, chia sẻ những suy nghĩ của mình hoặc đặt câu hỏi để chúng ta cùng thảo luận thêm nhé. Xin chúc quý vị và gia đình luôn mạnh khỏe, thành công và bình an trong cuộc sống. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.